Hello, chào mừng tất cả các bạn đã trở lại với kênh của mình nha. Và hôm nay mình sẽ dắt các bạn đi tới một cái chợ bán đồ trang trí nội thất cho người nghèo rất là rẻ. Đi thôi. Đây là một trong những cái công ty trang trí nội thất của người Thụy Điển, được bán với cái giá cả rất là rẻ, rất là phù hợp cho những người mà có thu nhập thấp, hoặc là những người đã bỏ rất là nhiều tiền để mua cái nhà nhưng mà không còn tiền để mua nội thất nữa, thì ở đây là một cái lựa chọn rất là hợp lý. Cái nguyên nhân mà cái chỗ này bán rất là rẻ là tại vì khi mình mua ở đây là mình tự đi lấy đồ, mình coi đồ, mình tự đi lấy đồ, xong rồi mình tự chở về luôn, rồi mình tự ráp luôn. Nó tiết kiệm được tiền nhân công. Mỹ là tiền nhân công là mắc nhất, cho nên khi mà chỗ đây nó để tiết kiệm được tiền nhân công thì nó sẽ bán đồ rất là rẻ cho bạn. Ở đây nó sẽ tạo ra một cái căn phòng, ở trong đó nó có đầy đủ mọi thứ hết. Nếu mà mình muốn cái căn phòng nhà mình nhìn giống y xì đây thì nó sẽ có nguyên một cái đội ngũ tới làm cho mình, và nó có cái giá chi tiết từng món, hoặc là giá chi tiết để set up hết cái phòng này luôn, rất là hay nha. Tất cả những cái đồ ở trong căn phòng đây đều có giá hết. Ví dụ như cái ghế này 159 đồng, những cái nhỏ nhất cũng đều có giá luôn. Cái miếng đây 5 đồng, cái đèn đây 24 đồng. Tôi sẽ mua cái ghế này, tôi sẽ mua loại này. Bây giờ nói cho nó, để cho nó nhập vô máy tính coi thử còn cái ghế đó hay không. Còn thì nó bưng ra cho mình. Ok. Cái nào cũng hết. Giờ chỉ còn cái này là màu trắng, giá cao, giá hơi cao, mắc hơn người kia tới 400, nhưng mà đẹp, rất là đẹp. Màu trắng rất là đẹp, hợp với cái nhà của mình. Đây mình lấy ví dụ cái này 119 đồng là cái bàn này. Ok, thì mình sẽ phải chụp hình nguyên cái này lại. Tới lúc đó thì mình sẽ tới dãy số 9. Ở trong dãy số 9 nó có cái kệ số 32, là mình sẽ lấy được cái bàn này. Rất là đơn giản. Tôi sẽ lấy cái bàn này 199. Tôi sẽ lấy cái kệ này với lại cái kệ này. Cái này là 119 cho phòng khách, còn cái trên cho phòng ngủ. Tôi sẽ lấy cái này mà màu trắng đây, ở trên này 60. Đây là khu bàn ghế. Đây mình sẽ lấy cái bàn này. Cái bàn này nó vừa với cái nhà của mình. Ok, cái giá bàn này là 369 đồng. Nó sẽ set up cho bạn một cái nhà bếp cực kỳ đẹp như thế này. Bếp của bạn nó nhỏ thì người ta sẽ làm một cái bếp như thế này. Bự thì bạn sẽ làm một cái bếp như thế này. Còn đây là phong cách bếp của người châu Á. Cái phòng này là 481 square feet. Nếu bạn nghĩ cái nhà bếp cũ của bạn tầm cái diện tích đó thì bạn có thể làm được cái khuôn viên giống như thế này, rất là hay. Để có một cái bếp như thế này thì bạn sẽ phải tốn 25.000 đô. Ok, bạn có thể trả góp trong vòng 24 tháng, thì mỗi tháng là 1.063 đô. Đây là showroom của phòng ngủ. Đây là phòng của mấy anh gamer này. Cái giường, ở trong có livestream đồ đầy đủ. Đây, mình mua nguyên một cái lều này. Mình sẽ mua cái này cho ba đứa nhỏ. Ở trên có một tầng, ở dưới có một tầng, ở dưới cùng kéo ra đây có một tầng nữa. Thấy chưa? Là ba đứa ngủ ngon lành.
Giá là 329 đồng. Ra chợ Dương. Con cái này nha. Bên này thì thích màu xanh. Ok. Cái là Layla thì thích Heart. Ok. Heart. Rồi, bơ đi xịn không hai em? Bây giờ đang nhỏ ra bơ. 179 đồng. Em chơi. Mình sẽ mua cái này 69 đồng để đựng đồ thuốc. Cái này Cái này cái gì để đâu? giá 179 đồng. Cái khu đây nó rất là rộng, nếu mà mình đi hết cũng phải mất cả ngày, cho nên họ đã xây những cái quán ăn như thế này. Đặc biệt là họ vẫn sử dụng những cái nội thất họ bán để làm ra những cái quán ăn như thế này, làm những cái view rất là đẹp, rất là thơ mộng để mình có thể thư giãn và nghỉ ngơi và đi mua sắm tiếp. Hiện tại mình đang có mặt ở cái khu đồ dùng của bếp. Đây có đầy đủ nồi nêu son chảo, đồ trong bếp. Này, một cái chén dày mà chỉ có 99 cent thôi, rất là đẹp. Một cái nồi lớn như vậy, cái nồi như vậy rất là lớn nha, có cả 30 đồng. Trong khi mấy cái chợ kia bán cái nồi đây phải là 40 mấy đồng. Cái chảo đây rất là nổi tiếng này nha, rất là to lắm. Hồi xưa 17 đồng giờ còn 12 đồng. Nguyên một lốc 3 cái son có 17 đồng thôi, thấy không? Quá rẻ. Một cái bộ ly uống rượu vang 6 cái đẹp vậy nha, mà cảm ơn bạc. Đây một hộp. Một cái không thể thiếu ở bên trang trí nội thất đó là đèn. Mình đang ở khu đèn, có rất nhiều loại đèn. Nếu bạn không hiểu thì sẽ có nhân viên đến tư vấn cho bạn để bạn có thể mua cái đèn thích hợp cho cái nhà. Mình sẽ mua một cái trái tim, kia là một cái đám mây, giá mỗi cái là 17 đồng 99. Mình sẽ mua những cái cờ như thế này, cờ chúng như cờ ở trên để bỏ ở trong cái phòng, 15 đồng. Mấy cái này. Thảm mà chưa có cái nào đồng ý hết á. Muốn cho cái nhà này sáng thì thảm phải sáng nữa. Đây là những cái thảm mà cắt từ nguyên một con bò ra nha. Thấy không? Tôi đặc biệt không thích mấy cái thảm đây, như dạng như thấy nó ác á, thấy không? Đây như này nguyên một cái mình của con bò ra luôn. No. Bên đây người ta xài ở đây rất là nhiều mà tôi không thấy không vui. Lựa cái loại nào mà đồng vô nó mềm, nó phiêu giống như cái này nè. Ông nội đây tới 300 là mắc quá, kiếm cái nào rẻ mua. Cái này mình màu đó thì xám hay là trắng? Xám chắc được, phải lật từng cái để tới cái đó rồi nó sẽ lấy xuống cho mình. Đây, mình mua miếng đây mịn lắm. Mùa đông đồ có mấy miếng thảm đây mà ở phòng khách đồ lý tưởng đó nha. 120 đô, 130, thoải mái đồ nữa chắc cỡ 140, 150. Nó bỏ cái con vô nó dặn là cái thảm đi xuống. Tới khu của cây cỏ. Cây ở đây cây thiệt có, cây giả có. Đây.
Cây thiệt thì lúc nào cũng mắc hơn cây giả. Đây cây thiệt này, nhìn y như cây giả luôn, mà là cây thiệt. Cây đây cũng thiệt ha. Đây cá lan đầy đủ nha, đột biến gen đồ cá hết nha. Đó, một cây lan đẹp mơn mởn như thế này mà chỉ có 25 đô thôi. Đây là cây giả. Cây giả nhìn biết liền ha. Cây giả. Mua không ta? 5 đồng. Đây, 2 cái. Cây đây. Bao nhiêu 10 đồng chậu á. 5 đồng. 2 cây 20 đồng. Cái kệ thiệt lớn như thế này mình sẽ mua cái kệ đây, mà nó chỉ gói gọn ở trong 2 cái thùng này thôi. Nó gói gọn sao mà gọn lạ kỳ không biết, mà về là không thiếu một con ốc nha, chứ thiếu một con ốc là có chuyện à. Này pin 21 đây. Ok, bây giờ đi lấy cái bàn. Bây giờ số 9, số lẻ bên đây mới thấy. Đây, số 9 đây. Số 9 vô trong đây. Sự cá số 21. Pin 21 có rồi. Bây giờ này, phải kiếm cái 401 974 86. Right there. 401 974 86 mũi tên xuống. Đây. Cái đây. Hộp. Đây là nguyên một cái bàn. Chưa ráp, mình về mình phải ráp. Đi kéo không? Vậy là nó là cái bàn đây là phải lấy 2 hộp. 2 hộp. Số 1, số 2. Này mới đủ cái bàn. Bây giờ đi lấy cái cờ tivi. Giờ phải qua section số 7. Số 7 đây bà. Cái loại mà bóng em lại thích cái loại bóng này. Là 7 pin 27 là phía dưới. Số máy sẽ hết màu trắng không? Số 7 pin 27. 27797 hết không? Hết không? Đây 802 27797 không còn nữa. Cho nên phải lấy cái cờ khác, cái cờ xấu hơn. Pin 19, số máy 504 504 09874 09874 đây. Nó đây. 2 hộp nha, require 2 hộp. Hộp 1, hộp 2 mới có được cái cờ đó. Cái cờ đó hình dạng như vậy. Ok, lấy thôi. Ố nữa. Ok, đúng rồi đó. Ồ, tính là cái kệ dài chứ bộ. Bây giờ tới lượt lấy cái ghế vàng. 2 cái ghế màu vàng. ISO dãy 15. Pin 27. 15 đây bà con. Bây giờ vô pin 27. Ghế vàng. 702 628 90 hết, không còn một cái. Hết. Không còn. Lựa toàn hàng hiếm không à, hàng hot không à, cho nên không còn. Chắc bữa sau mình phải kiếm khác. 902 là màu đỏ còn này. 502 màu xám còn này. Còn 702 mình muốn màu vàng. Hết. Có những cái mình không có tự lấy được, phải nhờ tới người ta. Không biết tại sao nữa, nhưng mà cái đó mình không lấy được. Tôi đang hỏi. Ok, sau khi làm việc với Hạ thì người ta để cho cái số để mình chạy tới mình lấy đồ. 5 item nhưng mà số lượng khác nhau. 5 item rồi. Nhưng mà có item thì 3 cái, có item thì 2. Gì? Đây là cái tủ mà. Là cái tủ. Lát nữa cái giường. Gì không vậy? Đây. Gì? 301 301 28691. 286. 3 cái. 3 cái hả? Right. This is for the other pieces. Okay. So you take that to the register, pay for it, and you pick it up in furniture pickup. Oh, okay, thank Okay? you so much. Yeah, Thank you sorry very about that. much. You're welcome. Alright. Thank you. Ok, tất cả những cái này đã làm ra cái tủ cho thằng nhóc. Mình hiểu được cái dụng ý của người ta rồi. Nếu mà tự đi lấy á thì mình sẽ không có làm ra được cái tủ này. Tại vì cái tủ ở trong showroom á
thì nó có bao nhiêu thứ á, thì lên đây người ta chỉ cho mình mới lấy được cái tủ giống y như cái trong showroom này. Chứ còn tự đi lấy không thể nào ra được đâu. Ok, next. Này là cái frame giường. Cái giường tầng mấy đứa nhỏ. Nhưng mà chỉ là 2 tầng thôi, tầng thứ 3 mình lấy rồi. Bây giờ đi tính tiền. Rồi chặt luôn cái này rồi hỏi người ta là bây giờ người ta bưng ra cho mình hàng sao. Ok. Giờ đi lấy cái tủ đựng dầu thơm, đồ trang điểm cho vợ. Vậy là cái tủ trang điểm đưa lên cho nó là tụi nó sẽ lấy luôn cho mình. Ok. Những cái đó bằng gương, chắc là nó sợ bể hay gì đó không biết, nhưng mà cái lực nếu như vậy thì mình phải theo như vậy thôi. Ok. Còn thiếu nhiều lắm, có nhiều cái thuộc dạng y như trong cửa hàng nó để hết rồi, còn có nhiều cái mình ra đây mình mới lấy được, cho nên nhiều đây cũng còn thiếu nhiều. Đồ rất là nhiều, cho nên bây giờ tôi phải điều chức chất của tôi tới là có thể chở hết cái đống đồ. Dân trời của tôi, thấy dân trời của tôi hôm nay làm gì vất vả quá. Yeah. Đồ ra giờ tôi vẫn còn đứng chờ, chưa đưa đồ ra. Đóng bùn nhùi đây chút xíu nữa bỏ hết lên xe. Ai kia đây hay lắm. Cái hộp dày là nguyên một cái tủ, nguyên một cái kệ. Mua bán gì vô tự coi rồi tự lấy rồi gì tự ráp tự té luôn, cho nó không có đụng vô gì hết đó. Mua thâu. Nhưng mà cái gì tôi đã từng mua đồ IKEA và tự ráp rồi vui lắm. Mỗi lần ráp xong tự nhiên thấy nó vui trong người, không biết làm sao nữa. Hay là thấy hồi xưa giờ mình ngu, hôm nay mình ráp được cái nó thông minh hơn hay là gì vậy. Ráp xong thấy vui gớm lắm. Rồi hàng ra, cái giường của con ra. Gì vậy? Cái đó là cái giường tầng hả? Cái gì cả chút xíu vậy? 2 tầng, tầng kia mình mua rồi. Đây là 2 tầng giường hả? Gì vậy? Nè, giường tầng nè. Vai đồ nè, vai đồ twin nè, giường tầng này. Nó ship lại còn có nhiêu đây hả? Ok, let's go. Ok, đây là toàn bộ đồ nhà em. Còn thiếu mấy thứ nữa, còn thiếu nhiều. Đó là nhiều đây. Đây mới có một nửa thôi, còn một nửa nữa để remodel lại hết cái nhà. Ok, go. Ấy, rớt cái gì kìa. Sao? Hy vọng là không đóng cớp sẽ không bị phạt. Ây da. Thì nói phạt thì lo. Ok, giờ về nhà rap thôi. Nếu bạn thích cái video này thì hãy cho mình một like và một subscribe nhé. Nhớ bấm nút cái chuông để được coi clip mới vào mỗi thứ Hai hàng tuần. Thank you, bye bye.